Tiếp đây là phóng sự buổi Air Show Warbirds over Monroe 2013 do Trần Việt và Trần Hưởng, SBTN North Carolina ghi hình. Kính chào quý vị khán thính giả của đài truyền hình SBTN. Hôm nay là ngày thứ Bảy mùng 9 tháng 11 năm 2013. Chúng tôi đang có mặt tại phi trường Monroe thuộc North Carolina để tường trình với quý vị về cuộc biểu diễn các máy bay đã xuất hiện trong các thế chiến mà nay không còn xài nữa. Đó là máy bay cánh quạt do Hội Warbird thực hiện tại North Carolina. Chúng tôi xin hân hạnh mời quý vị theo dõi những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được. Thưa quý vị, lễ hội biểu diễn những con chim sắt trên bầu trời Monroe năm 2013 kéo dài 2 ngày, thứ Bảy và Chủ nhật, mùng 9 và mùng 10 tháng 11 năm 2013, từ 9 giờ sáng đến 6 giờ tối, và sau đó là khiêu vũ trên sân bay. Đúng 12 giờ trưa là biểu diễn máy bay cánh quạt cho tới 4 giờ 30 chiều. Kế tiếp là hướng dẫn thực tập cho buổi khiêu vũ ban đêm tại sàn bay. Đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu. Người phi công Mỹ đã từng phục vụ trong chiến tranh, nay đã giải ngũ nhưng vẫn thích thú yêu nghề nên cùng nhau quy tụ thành hiệp hội. Hội Chiến binh và đàn quái điểu được khởi đầu bằng ước mơ của các cựu phi công tại địa phương. Nhờ sự giúp đỡ của thành phố Monroe, Hội Cựu Chiến binh và quận Union, các doanh gia địa phương cùng sự đóng góp tích cực của các tình nguyện viên, lễ hội các chiến binh và đàn quái điểu đã phát triển mạnh mẽ, trở thành một trong những biến cố lớn nhất trong vùng để vinh danh các chiến binh đã từng phục vụ trong binh chủng này. Vào tháng 10 năm 2009, hội đã được chính thức công nhận là một hội bất vụ lợi. Năm nay, ban tổ chức ước lượng số người tham dự lên tới 35.000 người. Mục tiêu của hội là yểm trợ cho các cựu chiến binh Hoa Kỳ và tạo cơ hội thuận lợi nhất cho các thành viên trong cộng đồng cũng thực hiện như thế. Hội còn nhận trông coi loại máy bay C-46 Commando Tinkerbell. Hội nhận bảo trì loại máy bay cánh quạt hiếm quý này thay mặt cho thành phố Monroe và lãnh trách nhiệm thao dượt thường xuyên để biểu diễn trên không hàng năm, với mong muốn mang lại những hình ảnh sống động về những công lao khó nhọc nhưng hào hùng của một thế hệ máy bay cánh quạt đã đi vào lịch sử, để con cháu học hỏi kinh nghiệm và đừng bao giờ quên ơn họ. Hôm nay, từ trận Trân Châu Cảng tới ngày đi đây, ngày đồng minh đổ bộ lên miền Bắc nước Pháp năm 1944, khán giả sẽ được thấy sự kiện lịch sử của các loại máy bay cánh quạt diễn ra trên không và trên bộ. Quý vị sẽ thấy C-54, người đẹp đi bộ trên cánh chim sắt, C-46 The Tinkerbell của thành phố Monroe, Alabama Boys, Pitts 2B, C-45, B-25 và còn nhiều hơn nữa, và những màn nhảy dù rất là đẹp mắt và trúng đích. Hello to the SBTN viewers. My name is Tammy Jean. I'm a model and actress professionally. Today is my first time at the Warriors and Warbirds over Monroe Air Show, but I've been with the Warbird Pinup Girls for several years now. I do pinup modeling for them and help promote the aviation and pinup modeling together to honor our veterans. And I'm just here today selling calendars and enjoying the planes and meeting all of the new people. Trần Hưởng tường trình
cho SBTN từ phi trường Monroe, bang North Carolina. Xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kế tiếp. Đến đây chúng tôi xin tạm dừng để mời quý vị nghe phần thông báo và quảng cáo thương mại.